con sang trả thù. Mày ha, hôm bữa giả hổ chọc mày chút xíu mà mày đánh tao trầy mặt hết trơn ha. Hôm nay tao phải trả thù mới được. Đang yên đang bình bả lại lên cơn gì nữa rồi. Bà làm sen tôi hơi lâu rồi nha. Không nhịn nữa. Tôi mỏi chân quá, dừng lại xíu đi bà ơi. Bữa mày đánh tao ngon lắm mà. Để là nguyên đường cho mặt tao luôn. Tao đem mặt trầy này ra đường, ai cũng nhìn tao hết trơn á. Đó là do bà xấu chứ không phải tại tôi. Bà đừng có nghĩ là bà có cái tay tôi sợ bà nha. Tôi cũng có tay đây nè. Tôi dẫn tôi đứng bằng hai chân luôn á. Bà thấy chưa? Ê ê, chơi không được ăn gian nha. Tao đánh mày tao không có xài tới móng vuốt nha. Thu móng vuốt mày vô. Tôi thu móng vô cho bà được nước, bà đánh tới hoài hay gì. Bà có thôi nghe không? Bà đánh một hồi rụng hết râu của tôi giờ đó. Đánh còn đánh ngay mặt không ha. Chứ hôm bữa mày cũng cào ngay mặt tao đó thôi. Giờ còn nguyên đường đây nè. Bữa đó mắc cái gì đang nằm chơi vui vẻ. Mày đợi nguyên cái đầu hổ tao đùng lên chi. Ai mà biết đâu. Tôi mệt rồi nha. Nhiều khi muốn một mình nhưng sợ cô đơn. Sợ cảm giác trong vắng mỗi ngày mỗi lần. Sợ chạm vào nỗi nhớ vu vơ. Gian gian dịu dịu mập mờ. Năm chưa xong đã vội đổ vỡ. Nhiều khi muốn một mình nhưng sợ cô đơn. Sợ cảm giác trong vắng mỗi ngày mỗi lần. Sợ chạm vào.